Cơ quan thông tin Nga TASS và RIA Novosti đưa tin, sáng nay 30 tháng 5, máy bay không người lái UAV đã tấn công hai tòa nhà dân cư ở thủ đô Moscow. Vụ tấn công xảy ra trên phố Provsousnaya và phố Atlasova thuộc quận Novaya. Theo cơ quan chức năng, máy bay không người lái đã đâm vào các tầng trên của một tòa nhà dân cư. Mặt tiền và kính của ngôi nhà bị hư hỏng nặng, rất may không có thương vong. Cư dân các tòa nhà trên đường Provsousnaya đã được sơ tán. Nga hiện chưa đưa ra bình luận về vụ tấn công này.